Xin chào các bạn đến với kênh Hoàng Long Flycam. Thì hôm nay mình xin chia sẻ tới các bạn làm khung cảnh là 6 mắt cắt lúa cắt một cánh đồng là ở xã Thạnh An, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An nha các bạn. Thì đang là thu hoạch để là phơi đất, ngâm nước, đang xạ lại là vụ hè thu sớm, đang mà mình làm 3 vụ nha các bạn. Thì mình chúc các bạn xem video thật vui vẻ. Các bạn nhớ ấn đăng ký kênh miễn phí và ấn vào nút chuông để nhận thêm video mới nhất nhé. Còn bây giờ mình sẽ lồng nhạc vô cho các bạn cùng thưởng thức video và nghe nhạc.